Tiếp cận ở một cự ly cực gần một sinh vật biển khổng lồ như manta ray dưới biển sâu là một trải nghiệm cực kỳ phấn khích và hồi hộp. Xin chào mọi người đến với kênh Thanh Phimen. Và trong chuyến đi này mình lại quay lại đảo Bali để khám phá những cái rạn san hô ở ngoài kia rất là đẹp. Bali là một trong những cái nơi được mệnh danh là thiên đường lặn biển của thế giới, cho nên lần này mình lại cùng với những nhóm bạn trong cái chuyến đi lặn adventure lần trước ra đây để khám phá. Tụi mình đã phải hẹn nhau tới 1 năm cuối cùng mới có thể quay lại đây. Ngoài kia là có những sai lặn rất là đẹp, ví dụ như là chúng ta có sai lặn có thể bắt gặp được cá mặt trăng nè, hoặc là những con cá đuối siêu khổng lồ, và nước biển rất là trong, rất là đẹp. Cá thì phải nói là cực kỳ nhiều luôn. Trong chuyến đi này mời mọi người cùng Thanh Phimen và những người bạn khám phá trải nghiệm lặn biển ở Bali và khám phá xác tàu chiến của quân đội Mỹ, tiếp cận những sinh vật biển rất là đẹp và lang thang trải nghiệm văn hóa ẩm thực ở Bali và ở những resort rất gần gũi thiên nhiên. Tất cả chỉ có gọn trong 12 triệu, và thông qua video này mình sẽ chia sẻ cho mọi người là hướng dẫn chi tiết để mọi người cùng tham khảo. Da mặt rất là láng lại trước khi sáng lạng thôi, sáng lạng để xem thử là sau 3-4 ngày nữa cái mặt như thế nào. Tới chiều rồi nó thấy rồi. Before và after. Đây mặt đang trắng mà thấy không? Đang trắng rồi đó. Mình dưỡng mấy trăm triệu từ spa gì ra. Cái gì Tesla. Sila. Để tiêu thời gian di chuyển trong ngày đầu tiên, mọi người nên chọn chuyến bay sáng sớm càng tốt ở Sài Gòn, và tụi mình sẽ bay mất 3 tiếng rưỡi đồng hồ để qua Bali, băng qua Thái Bình Dương mênh mông biển nước xuống Nam Bán Cầu. Và tầm gần trưa khi mà mọi người thấy quần đảo với những ngọn núi lửa thiệt là cao là mọi người biết là đã đến nơi. Đáp xuống sân bay Ngurah Rai, mọi người bắt đầu bắt taxi để đi đến một cái bến tàu có tên là Sanu. Thời gian di chuyển qua bến tàu là tầm khoảng 45 phút. Ở đây toàn dân biển này, Quy Nhơn, hang nhỏ do Vũng Tàu này đó, còn đây Nha Trang này đó. Thời gian để bay qua Bali lặn biển đẹp nhất là vào mùa hè từ tháng 4 cho đến tháng 10 hàng năm. Nhưng để ngắm manta ray và rùa biển và cá mặt trăng thì tụi mình phải đi qua mấy cái đảo nhỏ ở gần Bali mới có điểm lặn để mà trải nghiệm những sinh vật như vậy. Chính vì vậy cho nên là tụi mình phải di chuyển đến bến tàu Sanu để đi qua những cái đảo đó. Xe taxi thả tụi mình ở ngoài đường lộ chính và tụi mình phải đi bộ vô bến tàu một đoạn. Cái ông taxi ông thả tụi mình ngoài kia, thì giờ tụi mình phải đi bộ vô này, phải đi qua bến thuyền ở phía bên kia. Và trên đường đi vô có rất là nhiều quầy bán vé của các hãng tàu, thì tụi mình sẽ chọn hãng tàu có tên là Ahmad. Và vé tàu là tầm khoảng 203 tiền Indo, thì nó quy ra là tầm khoảng là 300.000 tiền Việt Nam mình. Mỗi ngày tàu có 3 chuyến để đi ra đảo là 9 giờ sáng, 2 giờ chiều và 5 giờ chiều, nên mọi người lưu ý để canh thời gian di chuyển cho chuẩn nha. Sanu Port, từ bến tàu này mọi người có thể đi ra các đảo nhỏ vệ tinh của đảo chính Bali. Nó giống như là bến tàu đi Phú Quý, Phú Quốc ở Việt Nam vậy các bạn. Ở đây du lịch cực kỳ phát triển, cho nên là một bến tàu khách như thế này cũng rất là được đầu tư, và công trình được trang trí rất là đẹp. Mình cứ ngỡ như là đang đi cảng hàng không chứ không phải là một bến tàu ra các đảo nhỏ hoang sơ. Đây, hậu lạnh của tôi qua Bali ngồi ăn bánh tráng trộn. Bánh tráng nè, bánh bông lan nè, bắp rang. Bắp rang đây, bánh tráng trộn đây. Thấy bánh cảng người ta đã không? Hỏi tiễn anh tour guide rất là xịn, dẫn đoàn từ Việt Nam qua đây. Đây là con tàu hôm nay của tụi mình, mẫu tàu cao tốc nhỏ, nhìn bên ngoài rất là đẹp nhưng mà bên trong khá là chật và hôi mùi dầu. Tuy nhiên hành trình khá nhanh, chỉ có 30 phút cho nên là mấy bạn sợ say sóng cũng không phải quá lo lắng nha. Con tàu chở tụi mình đi từ Bali qua đảo nhỏ có tên là Lembongan, một cái tên nghe rất là Naruto ha. Đây là một trong những đảo thiên đường lặn biển rất là dễ tiếp cận trên toàn thế giới. Các bạn lưu ý là mỗi hãng tàu nó sẽ đậu ở mỗi nơi khác nhau ở trên đảo. Chính vì vậy cho nên hãy chọn tàu nào có điểm đến gần khách sạn của bạn nhé. Wow, xui ghê. Đứt dây ba lô rồi. Đây, khách sạn của tụi mình ngay trên kia. Đỡ quá. Từ chỗ tàu khách đậu ở ngoài bờ biển, tụi mình sẽ đi xuống tàu và lội bộ một chút xíu, khoảng vài chục mét là tới được cái khách sạn chuyên dành cho dân lặn scuba luôn nha các bạn, rất là gần và tiện lợi. Khách sạn này có một dãy phòng bungalow và một hồ bơi ở trung tâm. Hồ bơi đôi khi được dùng để dạy những người mới làm quen thiết bị lặn. Với những bạn chưa có bằng lặn biển thì đây cũng là một lựa chọn để cho các bạn học lấy bằng nha.
Mỗi bungalow này có giá cho thuê một ngày đêm là 350k rupia tiền Indo, thì tương đương với lại là 500k tiền Việt Nam. Ở Bali này các khách sạn hay lấy cái phong cách thiết kế như thế này, và nó giống như là cái tiêu chuẩn ở đây vậy. Và có rất nhiều khách sạn đều có phong cách hao hao giống như thế này, nhà gỗ xen kẽ vườn cây, tạo cảm giác gần gũi với thiên nhiên và giá cả rất là rẻ. Là một vòng room tour ha các bạn. Phòng trang trí nó đúng kiểu tropical, vùng biển nhiệt đới. Phòng ngủ nó cảm giác nó hơi nhỏ nha các bạn, và ở đây là không có máy lạnh. Ở phía sau là cái nhà vệ sinh và thay đồ. Phòng ngủ thì mình thấy nó nhỏ, nhưng mà cái phòng vệ sinh người ta làm rất là bự, nó hơi phí diện tích. Chả hiểu cái tư duy thiết kế như thế nào. Ngày đầu tiên chỉ dùng để di chuyển và nhận phòng khách sạn, và đúng lịch trình thì tầm khoảng 4 giờ chiều là mọi thứ xong xuôi. Tận dụng chút ánh nắng cuối cùng, tụi mình thuê 2 chiếc xe máy để đi lên quanh dạo khắp đảo. Trái nha. Ở bên đây người ta đi bên trái ha, cho nên là mới qua cứ bị quen á, đi bên phải. Xém nữa quen người ta mấy lần. Thú thật là mới qua không có quen đi bên trái, cứ lóng ngóng cho nên là phải xin lỗi dân bản địa tới mấy lần. Nhưng mà may sao dân ở đây người ta cũng rất là thân thiện, và hình như là cũng quá quen với những du khách du lịch ngáo ngơ như mình, quen đi bên phải, cho nên là họ cũng vui vẻ và không có quậu. Ở trên đảo có rất là nhiều bãi biển nhỏ như thế này. Hôm nay di chuyển khá là nhiều cho nên cũng hơi mệt, cho nên là thư giãn ăn uống ngắm view biển như thế này cho thoải mái. Và đồ ăn trên đảo hầu như là món Tây. Ai ăn được món Tây thì sẽ rất là ok nha. Còn mấy bạn mà mê món Á thì sẽ hơi bất tiện. Kêu một cái phần pizza sốt kem với lại một cái seafood. Cái nồi để từ từ tính sau. Cái mất công mình lại sẽ sai ngày. Wow. Ok đấy nha. Pizza thì ngon nè. Wow. Chưa ai mà biết ngon luôn. Nhìn là biết rồi. Yeah. Wow. Nóng bỏng lửa mà. Đây quá hứa. Những người bạn trong nhóm lạnh, những gương mặt rất là quen thuộc. Chúng tôi đã có mặt tại Bali như đã hứa sau 1 năm. Cuối cùng là cũng đã thực hiện được đúng không? Cuối cùng cũng đã thực hiện được sau 1 năm. Ở trên đảo có một cái trục đường chính tên là Jungle Batu, nơi tập trung rất là nhiều hàng quán và dịch vụ cho khách du lịch. Dạo một vòng kiếm quán ăn tối, tụi mình thấy hầu như là chỉ có nhà hàng món Tây, nên tấp thử vào một nhà hàng gần khách sạn. Bất ngờ là ở đây cũng có bán cơm, gần giống như là cơm tấm xương trứng ở Sài Gòn, nên cũng rất là dễ ăn. Còn em là gà mật ong đúng không? Hello, xin chào cả nhà, chào mừng mọi người quay lại với kênh Thanh Phiman ha. Trong chuyến đi lần này là mình sẽ đi Bali để lặn biển và khám phá những cái rạn san hô mà được cho là thiên đường của những dân lặn ở đây. Trong cái chuyến đi này sẽ có rất nhiều hoạt động và rất nhiều điểm lặn khác nhau, và mình sẽ đi ra những cái đảo nhỏ, cho nên đây là một cái chuyến thám hiểm thực sự rất là thú vị, cho nên là mọi người cùng theo chân với lại nhóm của mình nhé. Đây là 2 cái phim đem từ Việt Nam qua đây. Thường thì chơi môn này ít nhất là mọi người nên đầu tư một cái phim riêng, còn như lại là một cái kính riêng để cho nó vừa với lại cái nhu cầu của mình, cái nhu cầu của mình, như vậy nó sẽ thoải mái hơn.
I'm Ratno. Nice to meet you. So you start over there. Ok, dạ. Anh đây là hướng dẫn viên của tụi mình trong cái chuyến lặn này. You. Thì kinh nghiệm mọi người mặc vô mặt nửa người thôi. Rồi ra kia mới chồng lên phần trên, kéo lên phần trên để nó đỡ nóng. Big or small? Bữa giờ kia rất là nóng. Đây là bộ đồ của mình. Rất là may mắn bởi vì bộ đồ rất là mới nguyên luôn. Luôn luôn là người may mắn hơn. Hôm nay trời rất là quang, rất là đẹp. Hứa hẹn sẽ là một ngày đi lặn đẹp này. Bây giờ lớp advent của Thanh đang bắt đầu đi ra biển. Hôm nay hào hứng mọi người. Ủa anh không có tóc hả? Không, anh không có mang tất, bởi vì cái phim này á là không có dùng tất lá được. Nhưng mà ý là đi cho đỡ đau chân. Thì mang dép nè. Chúng ta đang lên đường đi lặn. Tìm kho báu. Tìm kho báu của Trương Mỹ Lan. Hôm nay sẽ đi săn kho báu của Trương Mỹ Lan, với lại sẵn tiện là ghé thăm cái con cá đuối á. Con cá đuối rất là nổi tiếng ở đây, với lại là con cá mặt trăng. Mấy cái thuyền cao tốc thôi. Còn là 3-4 động cơ nhìn hoành tráng. This is yours. Yeah. Okay, keep down. Bộ BC của mình. So you know how Đây là to chuẩn bị take. sẵn mát luôn, mà mình sẽ dùng cái riêng luôn. Double take. Open your tank. Yeah. Check. Ok, bây giờ tụi mình sẽ phải kiểm tra cái đồ này ha. Đó, đầu tiên là mở nhẹ thôi. Không, cái đây là cái khó van. Đó, bây giờ mở khó van này. Rồi, kiểm tra đồng hồ. 230, ok. Rồi, giờ kiểm tra BCD. Đó, BCD phòng lên thì là ok. Rồi sẽ ra. Rồi, kiểm tra mồm thở nè. Rồi kiểm tra cả hai mồm thở luôn. Kiểm tra mồm thở phụ này. Hey man, it's not okay. Huh? It's not okay. What? It's not okay. It's Open all. Yeah, you open all. this one is okay. It's not. Sorry. You can hear that? It's a stuck. Yeah, stuck, but this is underwater is okay. You sure? Yeah. Tay cầm tay cầm Ở giữa chỗ kia nó sẽ có một cái đường để đi xuyên qua giữa hai cái đảo đâu. Xuồng cao tốc đưa mọi người xuống phía nam của cụm đảo. Hành trình kéo dài khoảng 30 phút qua các vách núi ven biển trông có vẻ rất là hiểm trở, và nó tạo cho mọi người cảm giác như là một chuyến phiêu lưu đi tìm kho báu như trong phim vậy các bạn. Và dãy núi ven biển này còn có cả sống lưng khủng long Keolinkin rất là nổi tiếng của đảo Penila. Và sau khoảng 30 phút thì tụi mình đến điểm lặn Manta Ray.
Hàng năm cá đuối khổng lồ chỉ đến đây trong một thời gian ngắn, và điểm lặn này nó nằm ở ngay dưới một vách núi dựng đứng rất là tách biệt với thế giới của con người. Đây là điểm lặn của tụi mình để tìm cá. Anh go. Mọi người ơi, trở lại chỗ nước rồi. Đến. Anh hướng dẫn viên khá là hối thúc mọi người mau lặn xuống để tăng độ sâu. Vì quá gấp gáp cho nên là cái việc cân bằng tay nó sẽ rất là khó khăn và đau. Điểm lặn Manta Ray này buổi sáng ánh sáng sẽ bị khuất sâu núi cho nên là dưới nước nó sẽ hơi tối một chút. Mặc dù là nằm ngay xích đạo nhưng mà nước hôm nay khá là lạnh và dòng hải lưu có vẻ chảy khá mạnh. Ở điểm lặn này nhiều khi gặp may á thì mọi người mới gặp được Manta Ray nha, chứ không phải là lúc nào nó cũng có sẵn đâu. Cả nhóm mình phải bơi lên quanh tìm, hy vọng là tìm được một em. Khá là hồi hộp vì đây là lần đầu tiên tụi mình chạm trán với một sinh vật biển khổng lồ. Ở dưới đáy biển này á, nó có khá nhiều san hô và hải quỳ, còn những con cá nhỏ của rạn san hô thì không được nhiều lắm, lư thưa có vài con bơi qua bơi lại. Đang ngắm san hô thì bất ngờ trong làn nước tối lù lù xuất hiện một sinh vật khổng lồ mà tụi mình đang tìm kiếm. Thật là bất ngờ và cực kỳ phấn khích nha mọi người. Một em cá đuối dài tầm 3 mét và sải cánh ngang hơn 2 mét. Mọi người cố gắng tiếp cận lại gần để có thể nhìn rõ hơn, nhưng mà chú cá đuối bơi khá nhanh đi mất. Nhưng có vẻ như là nó đang bơi vòng lại. Và lần này chú khoe nguyên một cái bụng trắng cho mọi người xem luôn. Mình cực kỳ may mắn luôn. Mình cực kỳ may mắn luôn nha các bạn. Có vẻ như là bé cá đuối bơi đi rồi bơi lại trước mặt mình mấy lần để cho mọi người có thể dễ quay phim. Và mình có thể thấy được cái miệng khổng lồ há rộng và một cái đôi mắt to bằng cái nắm tay liếc liếc nhìn mọi người rất là dễ thương, giống như là nó đang cố tình chào mọi người vậy các bạn. Phải nói là wow, thật là một cái trải nghiệm choáng ngợp nha, một sinh vật rất là tuyệt vời. Thật may là tụi mình được bắt gặp hai em cá đuối cùng một lúc bơi theo cặp, và cái cảnh tượng này rất là hiếm. Một em sải cánh hơn 2 mét và một em sải cánh gần 3 mét, rất là bự, siêu to khổng lồ. Bạn cá đuối không hề sợ người và bơi rất là gần mình, có cảm giác như là chỉ cách cỡ 1 mét và chỉ cần mình giơ tay ra là có thể chạm vào. Quá là thích luôn nha mọi người. Sau khi lượn chào mọi người vài vòng thì hai chú cá đuối Manta Ray bơi đi. Mọi người tiếp tục lặn ngắm san hô một chút. Điểm lặn này ngoài Manta Ray ra thì san hô và cá nhỏ của rạn san hô nó không có gì đặc sắc lắm. Dạo quanh đáy biển một chút thì mọi người bắt đầu trồi lên. Là tôi có điểm không? Phao này. Mình này không? Ôi thẳng với mặt mình luôn đã. Trời. Bơi thẳng đến đầu chị cho mày. Cái thế dưới san hô cho nó là nó không thể nào bơi tiếp được nữa. Ôi nó sẽ đi vô bờ nên phải bơi ngược ra, mình canh hướng bắt nó. Về tàu và mọi người tiếp tục di chuyển đến điểm lặn thứ hai. Tụi mình vòng về đường cũ để tới điểm lặn tìm cá mặt trăng Mola. Hy vọng là sẽ tiếp tục gặp may mắn như là lần tìm cá đuối vừa rồi. Lúc này là giữa trưa, mặt trời đứng bóng nên ánh sáng ở dưới nước nó rất là rõ đẹp và nước biển siêu trong.
Ban đầu mới lặn xuống sẽ là một cái bãi cát trắng bằng phẳng. Và khi mà mình bơi xa đó chút xíu thì địa hình nó sẽ là một cái sườn núi rất là dốc sâu xuống dưới. Và men theo nó là mọi người sẽ từ từ lặn sâu xuống hơn. Và bắt đầu cái rạn san hô và hải quỳ dần hiện ra. Một cái sườn núi rất là nhiều san hô và cá. Nước rất là trong, cho nên là nhìn mọi thứ rất là rõ ràng, rất là thích. Ở dưới này người ta đóng cọc giăng dây để mà cái chỗ cho san hô và hải quỳ bám vào. Đây là một kỹ thuật ươm mầm san hô nha mọi người. Tầm khoảng 10 năm nữa thì cái chỗ này nó sẽ là một cụm san hô rất là đẹp. Tụi mình tiếp tục đi dạo dưới đáy biển và liên tục nhìn quanh để tìm cá mặt trăng mola. Nhưng mà mãi vẫn chưa thấy được con nào. Vực núi này còn rất là sâu ở xuống dưới. Tụi mình đang ở tầm độ sâu khoảng 20 m. Một chú cá chim cờ. Ở bên này mình thấy nó rất là to luôn. To gấp tới 2-3 lần kích thước những con cá chim cờ mà mình gặp ở Việt Nam. Chắc có lẽ là do nguồn thức ăn và hệ sinh thái ở bên này nó phong phú hơn, cho nên là nó sinh trưởng tốt hơn rất là nhiều. Mình có cảm giác là con cá nào nó cũng căng tròn ú nu nha. Tiếp tục dạo quanh tìm cá mặt trăng nhưng vẫn không thấy đâu. Ở đây mà bắt gặp được một em cá mặt trăng thì đúng là nhân phẩm siêu tốt. Nó khó hơn là săn mây Đà Lạt gấp ngàn lần nha. Tuy nhiên dù có cá mặt trăng hay không thì điểm lặn này là quá đẹp. Vì có dày đặc rạn san hô và hải quỳ đung đưa trong nước. Và rất là nhiều đàn cá bơi thành đàn nhiều lớp. Bơi giữa những cái đàn cá lớn như thế này rất là thích. Quá nhiều thứ để cho mình ngắm nhìn. Những loại cá ở đây rất là đa dạng và con nào con ấy cũng tròn quay, nhìn rất là thích mắt luôn. Ai thích ngắm cá thì tha hồ mà ngắm nhìn chúng bơi khắp mọi nơi. Đúng là thiên đường san hô miền nhiệt đới. Rất là tiếc, hơn 40 phút lặn nhưng mà không thấy mola nên tụi mình phải trồi lên và phải tuân thủ safety stop dừng ở độ sâu 3 đến 6 m trong vòng 3 phút để cân bằng meter. Lúc leo lên tàu với vài chục ký thiết bị cùng với là nước nên nó rất là khó khăn cho mấy bạn nữ nha. Nhất là tàu nó không có được đứng yên mà nó chồng chành qua lại trong sóng biển. Những người nào mà còn ở dưới nước thì nên giữ khoảng cách an toàn, để lỡ mà người đang leo lên các trượt chân á, thì cũng không té vào mình với cái thiết bị rất là nặng. Chơi môn thể thao mạo hiểm như là lặn biển thì mọi người phải tự ý thức để giữ gìn an toàn cho bản thân. Bên kia là cái con tàu người ta đang tiếp hàng thiết yếu lên đảo. Hầu như là tất cả các vật dụng từ nước ngọt, đồ ăn cho đến là vật liệu xây dựng, từng viên gạch một đều phải chở từ đảo chính Bali qua như vậy. Bây giờ mọi người về dọn đồ rồi kiếm gì đó để ăn. Đồ dùng mọi người phải rửa kỹ lại bằng nước ngọt nha. Tất cả thiết bị khi đem lên là đều phải rửa nước muối hả? Khu này dành riêng cho gông. Đi dạo Bali. Tranh thủ buổi chiều còn nắng nên tụi mình sẽ đi khám phá tiếp quần đảo. Sáng ngày mai tụi mình mới về lại đảo chính Bali và đi lại ở điểm khác, cho nên là có cả một buổi chiều và tối hôm nay để dạo chơi ở đây ha. Bên Indo Bali này thì cái chữ Nusa có nghĩa là đảo nha mọi người. Hôm nay tụi mình sẽ đi chơi ở một cái điểm rất là đặc biệt ở tuốt phía bên kia đảo, đi qua cái cầu vàng vượt biển để qua đến cái hòn đảo bên cạnh tên là Sandigan. Cái cầu khá là cũ và nhiều chỗ ở trên sàn còn bị bong ra, có thể nhìn thấy được cả biển ở phía bên dưới, cảm giác nó hơi ghê ghê. Trên đảo có rất là nhiều đường xuyên rừng và ven biển khá là đẹp. Nước nó lên nó mới đẹp. Nó hơi dễ. Ở đây gọi là vách đá Blue Lagoon, nằm ở phía tây nam của hòn đảo Sandigan.
Và mọi người sẽ để xe bên ngoài và đi bộ một phút vào trong. Quán view biển đúng không? Ồ. Chú ở kia kìa. Ôi trời ơi. Trời ơi, nước màu ngọc bích đẹp chưa kìa. Có cái khe đá bên kia kìa. Trời ơi, nó đẹp đúng không? Chỗ này mà selfie là đẹp nhất đắt luôn. Trời. Cái vách đá nhìn xuống có một cái màu ngọc bích rất là đẹp, và vách đá này ở phía tây hòn đảo nên buổi chiều ánh sáng sẽ rất là đẹp. Đúng rồi, đi bài luôn. Da nước biển rất là trong, cho nên màu nước biển ở phía bên dưới nó có màu ngọc bích. Khi mà chụp hình thì nó đẹp phá cháy luôn nha. Thấy cái mực không? Giống mỏm đá tử thần ở Hà Giang quá à. Và đây là địa điểm chụp hình rất là ảo diệu, mọi người nên thử nha. Dám bỏ hai chân xuống không? Bỏ. Ok. Đúng rồi. Đó, em đang quay ra là. Cái hòn đảo Nusa này nó chỉ là một cái đảo nhỏ, cho nên là cái dòng điện của nó, cái nguồn điện của nó không ổn định. Và những cái khách sạn như khách sạn của mình đó, hôm nay là bị cúp điện rồi, cho nên giữa cái nóng của miền nhiệt đới này, cách hay nhất đó chính là mọi người phải xách xe đi dạo xung quanh đảo. Thì đó là cách chống nóng tốt nhất. Một ngày đi lại tốn quá nhiều sức lực cho nên rất là đói bụng, và tối nay cả team mình sẽ đi kiếm một cái gì đó thật là ngon để bỏ bụng ha. Quay lại đường Junggu Batu gần khách sạn để kiếm món ăn. Thì trên đường đi bỗng nhiên cái xe mình nó kêu quá trời luôn, cho nên phải dừng lại để kiểm tra. Xe này, cái xe mình thôi. Cái chân chấu nó bị hư cái lò xo, cái là nó buộc cái dây này này. Đi cái giờ là nó buộc nó đứt luôn. Phải kiếm cái dây buộc lại. Cái chân trống mà nó dùng sợi dây rồi nó buộc. Nó rớt cái giò, nó dùng một cái sợi dây để nó cuốn cái giò lên. Em soi cái đèn vào đây chị luôn là đó, đúng rồi đó. Bồ bác không? Vậy cả du lịch. Rồi xong, may là chúng ta ai cũng rất là thao tác, rất là biết chửi tình huống. Rồi đi lại. Ngay trên đường Junggu Batu, tụi mình bắt gặp một cái quán cá nướng của dân bản địa. Hai hôm nay ăn món Tây hơi bị nhiều cho nên hơi ngán. Vì vậy tụi mình sẽ gọi vài món hải sản theo kiểu dân local để ăn xem sao ha. Đây là menu của quán nên mọi người xem tham khảo. Giá sẽ nhân lên là 1.6 là nó sẽ ra tiền Việt nha mọi người, cũng rất là dễ tính. Đánh giá chung thì quán nó ướp gia vị rất là ngon và rất là lạ miệng, và cách nấu nó không quá khác biệt so với đồ ăn Việt Nam cho nên cũng dễ ăn, và vị rất là lạ miệng cho nên ăn rất là cuốn nha mọi người. Còn là cái vị lạ ghê, lấy hương lấy hoa, bia thai, một con là ba mấy cái nào giống như là cái nước súp nguội hay là cái bia vậy đó. Kệ xong. Cũng ngon rồi, ngon. Giờ đây hai chị em mình ăn chung. Bắt cá về kêu sau này con làm 7 rồi, con lên 7. cá mềm thơm, ướp ngon á, ướp vừa đủ vị, nặng chanh cho ăn ngon. Lý đó. Tôm chiên đây phải bỏ một cái dầu riêng đặc trưng của nó, với lại cái mấy miếng thịt nhỏ nhỏ. Cho chị đi. Người đá đi.
Sốt cũng ngon. Tôm chiên thơm ghê đó. Nó không có khô nha. Cái dầu á. Cái dầu nè. Nó làm cho tôm nó mềm. Ngon khô. Ở đây người ta ăn rất thích ăn chanh hơn, hải sản là phải nặng chanh tiện. Uống nó kiểu nó thanh mát người. Con cơm thì rất là chắc. Đúng là có chanh nó mới hợp luôn á. Em ăn em thấy sao? Ngon thơm vậy mùi lắm. Chanh không mùi tôm đúng không? Ngon. Bentan, chai vàng, Russler. Uống như là soda đúng không? Uống như soda pha bia đúng không? Giống như giống như là bí cây. Ngon. Bia này giống như 7up gì á. Số bánh trắng. 7up. Bia mà thấy lạ. Là nó có một phần cá mình rồi. Tam cá. Ủa, Trong phần nó có đây là canh dưa leo mà chứ không phải canh chua. chua. Canh chua của nó nè. Đây mình thấy rõ ràng là canh dưa leo nhưng mà người ta kêu là canh chua. Người ta thử ăn bao chua không? Chua mà anh, chua ghê. Quá chua. Dưa leo nó chua cỡ nào là canh này nó chua cỡ đó đó. Hôm nay cả nhóm đem ảm ra bãi biển để nằm rồi nhậu đúng y bà luôn, sướng. Ngủ bao ngon luôn á. Bờ không? Nói là người ta là đi bụi chuyên nghiệp mà nên các bạn cứ yên tâm. Đang ở trên một đất nước xa lạ giữa một cái hòn đảo giữa Thái Bình Dương ngay xích đạo. Trải bạc ngọt. Bia đâu? Bia đâu quên rồi. Này đâu rộng hả người ta? Được chưa? Được không chứ? À. Đúng rồi, thánh nữ. Đúng rồi, thánh nữ. Quá ghê, quá ghê. Chưa ra. Vô chúc sức khỏe nào mọi người. Vô. Yeah. Một chuyến đi tuyệt vời. Để cẩn thận đừng đổ nha. Ê, cái này là cái vừa nãy đó, dễ thương. Đúng rồi. Thơm thơm ngọt ngọt. Bởi vậy người ta mới thích đi bụi là vậy đó. Phía bên kia là cái khu khác nên nó vẫn còn đèn. Quá sướng đúng không mọi người? Quay lên là chụp hình. Hơi đẹp nha. Theo lịch trình sáng nay thì tụi mình sẽ di chuyển về lại Bali để qua cái điểm hẹn khác và quay ngược lại bờ biển hôm trước tụi mình tới, cũng chỉ cách khách sạn mình có vài bước chân đi bộ. Đây là cái quán cà phê kim trạm nghỉ của cái hãng tàu cao tốc hôm bữa tụi mình mua vé. Ở đây buổi sáng tàu sẽ bắt khách vào lúc 8:30 cho nên là tụi mình sẽ ngồi đợi một chút, tranh thủ ngồi ngắm view biển, ăn sáng uống cà phê ha. Nhà chờ view cũng khá đẹp nha mọi người. Nào mà chị chưa có không? Bánh này giống như bánh chuối hả? Chuối. Xong vị bỏ chuối vô rồi nướng Đang lên. chờ đó em đi coi. Ông. Này giống như ăn chè chuối vậy. 2 lần.
Chị tấm này cơ cận hơn xíu nè. Cà phê sữa dân Bali uống kiểu khác. Cái kia đẹp Không hơn. cà phê không? Có cà phê với cà phê này. Nó là coffee cà phê. Gì nó giống copy. Uống nó khác lạc rồi. Khác hả? Uống khác. Đây là cái ba lô 60 lít của mình. Đi du lịch thì kiểu này nó rất là tiện lợi, không phải vác vali. Phía sau mình sẽ đựng 2 cái pin. Đi du lịch mà dùng cái ba lô này nó rất là tiện lợi nha, không phải kéo vali và nó rất là linh hoạt. Rồi vậy là chia tay cái đảo Nusa. Tụi mình tiếp tục hành trình đi đến cái đảo tiếp theo. Ở xung quanh Bali này có rất nhiều núi lửa ha, như là có một cái xa xa ở phía kia nè. Rồi bây giờ tụi mình bắt đầu ra khơi đến cái đảo thứ hai. Cái đảo bên kia sẽ là cái thiên đường Phi Đai. Nó có cái xác tàu đắm cho nên rất là đẹp. Đó là con tàu Hải quân Mỹ dài tới 125 m và giờ đã trở thành nhà cho cá. Và mình sẽ giới thiệu cho mọi người ở tập sau cùng với những trải nghiệm du lịch và đồ ăn ở Bali. Và hẹn mọi người ở tập 2 nha.